Là xưa giờ là mình ở đâu ngoại? Hầu kia đi ở trên Tân Lập. Là ở nhờ người ta. Nhờ người ta. Có mong muốn có một mái ấm riêng của mình không? Giờ đây ở cái con mà giờ cho được mái ấm riêng thì mừng lắm. Mừng lắm đúng không ngoại? Năm nay là mới bắt đầu lễ khởi công xây dựng cho ngoại là cái mái ấm của riêng mình. Thì không biết là cảm xúc hiện tại của ngoại như nào? Mừng rồi lắm. Và cảm ơn bên từ thiện giúp đỡ cho mấy mẹ con của ngoại. Dạ, thì con cũng hy vọng là sau này thì mấy mẹ con có mái ấm riêng này, cố gắng đùm bọc hỗ trợ nhau sinh sống mọi con ha. Dạ, con chúc ngoại là cũng sức khỏe này, chúc hai mẹ con này cũng sức khỏe luôn nha.